Hello, xin chào tất cả các bạn đã quay trở lại với kênh của Văn Hóng Lazada. Ở đây mình có một cái máy mài hay gọi là máy mài bị cắt góc. Con này mua ở trên Lazada. Và cái này thì mình sẽ review cho anh em một cái công cụ liên quan đến cái máy mài này rồi. Đây cái máy mài. Con này mình dùng mấy năm cũng bền phết đấy. Trước mình có video test thử về cái máy này. Cũng như là trả lời câu hỏi anh em là xem cái máy này là ruột bằng nhôm hay bằng đồng. Thì cái video về chúng ta thực nghiệm về cạo thử cái lõi của nó, rotor stator bằng nhôm hay đồng thì mình làm thực hiện rồi. Cái này thì mình sẽ giới thiệu anh em về một cái bộ phận của nó, đó chính là option của nó, đó chính là những cái lưỡi này. Hôm nay thì mình không review cái lưỡi, cái này là lưỡi mắt cắt gỗ này, đây là cái lưỡi Makita cắt gỗ. Đây là cắt gỗ là cái lưỡi này này. Đây, đây cái lưỡi cắt gỗ. Và hôm nay mình giới thiệu anh em một cái lưỡi mà có lẽ ít người dùng, đó chính là cái lưỡi mà chỉ chúng ta cắt gạch, cắt đá hoa. Đây là cái lưỡi để cắt gỗ này, cái lưỡi này mình mua đắt phết đấy, là mình. Đây, có cái lưỡi cắt gạch là cái đĩa này. Nó là Diamond White, Diamond để cắt gạch sứ các kiểu. Hôm nay cùng review và mình thử nghiệm xem là cái này có cắt được không nhá. Với cái lưỡi này, với cái máy cắt này. Rồi, cũng rất nhiều bác thợ thì không nói, nhưng một số anh em mới như mình ý, rồi mình mới đầu mình cũng tưởng là dùng luôn cái đĩa cắt sắt này, cái đĩa này đi kèm này, mình tưởng nó này cắt được gạch, không phải nhá, cái này nó chỉ để cắt sắt thôi. Nó cũng rất nhiều loại lưỡi cắt, như cái này cắt gỗ này, cái này cắt gạch này, cái này là lưỡi trà, cái này là cái đánh rỉ này, nó cũng là một dạng lưỡi nhá, và là cái lưỡi đánh bóng này, còn rất nhiều. Đây là đĩa xếp để mài. Mình có một số cái loại đĩa nữa cơ, đĩa trà bóng, đĩa nỉ các kiểu. Ngày nay thì mình sử dụng, mình giới thiệu về cái đĩa cắt gạch này. Thì mình sẽ cắt thực nghiệm luôn, giờ sẽ review qua trước. Cái này mình mua cái đĩa cắt gạch thì nó có nhiều loại lắm, có cái đĩa của Việt Nam, đây cái đĩa của Trung Quốc hay sao, cũng phải của Trung Quốc, là tiếng tàu thôi. Mình mua cái đĩa này như là khoảng 30 hay sao, cũng lâu không nhớ. Đây, cái đĩa cắt gạch thì cái đặc điểm của nó là nó sẽ có những cái xẻ rãnh như này. Còn đĩa cắt gỗ thì nó sẽ là những cái vân như này, và trên này nó có những cái gờ này. Còn đĩa cắt sắt thì nó sẽ như này. Còn đĩa mài trà bóng như này. Đó. Mình có một cái đĩa đá mài thường nó dày lắm, thì tìm chẳng biết ở đâu. Rồi mình sẽ bóc thử cái đĩa này nhá. Cái này cái đĩa cắt gạch của King Saw. Đó. Cái này như mua trên Shopee hay sao nhỉ? Lâu như tôi mua trên Shopee thì phải. Bóc ra đây, mất siêu rồi. Nặng lắm anh em, đĩa cắt gạch. Đấy chưa? Con khủng long này. Có cái giờ muốn nó có một cái chốt ở đây. Nó có một cái này ở đây. Đó. Chạm chặt cần anh em. Rồi. Chất liệu thì mình cũng không biết nha. Trên này thì nó làm những cái sần này. Mặt rất là đẹp. Và nó sẽ xẻ rãnh như này. Cái đĩa này chuyên để chúng ta cắt gạch đá hoa, cắt gạch nha anh em. Đó, nó bằng chất liệu gì mình cũng không rõ, nhưng mà nó rất cứng như vậy. Nó nặng nhiều hơn so với những cái đá này nhá. Nó cũng phải nặng, nó nặng hơn cả đĩa cắt gỗ này. Đây là đĩa cắt gỗ này. Mọi người đừng dùng cái đĩa cắt gỗ để cắt gạch nhé. Cắt gạch chúng ta phải dùng lại đĩa riêng này này. Đó, đĩa chuyên để cắt gạch. Rồi, đây. Cái thông số của nó là đĩa này là 1.14 x 2 chấm này nhân 12 x 20. Và tốc độ quay của nó là 13.200 vòng trên phút. Đó. Đây, nó có những cái đường kính thông số của đĩa cho cái này. Hôm nào mình sẽ làm về cái đĩa cắt gỗ này nhá. Đây. Đây, nó có cái thông số để cắt này, cắt để gỗ này. Đó. Đĩa 1.20 mm nhá. Đấy. Đó, ok. Bây giờ mình sẽ lắp luôn vào cái này để chúng ta cắt thử nhá. Rồi, đây ngay là mình mất cái, nó có cái tool mình cờ lê tháo này mình đã mất. Cho mình sẽ sử dụng cái bộ tool của cái lịch treo tường. Mình sẽ lấy cái này. Đây là cái treo của cái lịch. Để mình kìm tháo vậy. Và bóp vào đây. Kêu nguồn đó, nó sẽ ra cái này. Đấy, mình sẽ thay được cái lưỡi này. Được. Thì phải tháo cả cái này luôn ạ, không lắp được thì nó cao.
Tháo ở đây nữa. Đây. Cho xe vậy rồi đây. Đây nó cho một cái lông đen nữa này. Đấy, có cái này chúng ta mới lắp được nha. Cho nó mặt này. Đấy. Cái này thì không lắp được cái này nữa. Với cái cắt chúng ta sẽ phải cho thêm nước nhé. Rồi mình sẽ cắt thử luôn xem nào.
Anh cứ san cát rồi đi. San cát rồi mình định nữa. 10 cân nữa nhiều. Hôm nay tối thiểu 10 cân nữa thì xả lắm. Rồi, như vậy thì mình cũng đã vừa cắt thử cho anh em xem. Theo cái kinh nghiệm của mình khi dùng cái lưỡi cắt này, từ từ mình sẽ tháo lại ra đã. Tháo ra xem. Mất cái tua này phải dùng cái này tháo. Đây này, cái lưỡi mà hôm nay mình cắt cả buổi, ngày nay cắt cái gạch đá này, mình thấy nó nhẹ hẳn đi, nghẹn nó mòn rất là nhiều. Nhưng mà cái lưỡi này nó cũng khỏe phết đấy anh ạ. Mình thấy cắt gạch cũng ổn đấy chứ, không vỡ gì. Đó. Và nó có thêm cái nhớ là chúng ta phải có cái lông đen này, phải có cái chêm này thì chúng ta mới cắt được nha các bạn. Lưu ý các bạn dùng cái này thì nhớ bảo quản cái này, hoặc là chúng ta không lắp và cắt được đâu. Nó có miếng này quan trọng phết này. Rồi, đây nó có miếng này của nó đây. Rồi, hôm nay thì mình đã chia sẻ anh em về cái review cái lưỡi cắt gạch đá cho anh em nào chưa biết. Và một lần nữa cả các bạn đã theo dõi video clip, và nếu thấy video hay mình nhớ các bạn nhớ like, subscribe kênh và chờ đón các video tiếp theo.